Thủ tướng phát động thi đua cao điểm 500 ngày đêm hoàn thành 3.000 km cao tốc. Sáng ngày 18 tháng 8 tại Đắk Lắk, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Hội đồng thi đua, khen thưởng Trung ương, chủ trì lễ phát động đợt thi đua cao điểm 500 ngày đêm thi đua hoàn thành 3.000 km đường bộ cao tốc. Lễ phát động diễn ra tại công trình thi công dự án cao tốc Khánh Hòa - Buôn Ma Thuột tại nút giao cuối tuyến km 117, xã Hòa Đông, huyện Krông Bắc, tỉnh Đắk Lắk và được trực tuyến tại 13 điểm cầu của 13 tỉnh, thành có các dự án cao tốc đang hoàn thành và nơi xử lý nguồn vật liệu cho công trường. Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết, sự kiện rất có ý nghĩa trong không khí cả nước sôi động thi đua hướng tới kỷ niệm 79 năm Ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, phấn đấu hoàn thành thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 13 và chào mừng đại hội Đảng các cấp, tiến tới đại hội lần thứ 14 của Đảng. Thủ tướng cho biết, Đắk Lắk là trung tâm kết nối vùng Tây Nguyên, vùng trọng điểm về phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh nhưng lại là vùng trũng về phát triển hệ thống hạ tầng giao thông chiến lược. Theo quy hoạch, sau năm 2030 phải hoàn thành 1.900 km đường cao tốc cho Tây Nguyên. Đây là lý do vì sao Đắk Lắk được chọn làm nơi tổ chức lễ phát động đợt thi đua cao điểm 500 ngày đêm thi đua, hoàn thành 3.000 km đường bộ cao tốc. Không nói không, không nói khó và không nói có nhưng không làm. Tại lễ phát động, Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị các cấp ủy Đảng phải quyết liệt, chỉ đạo sát sao, trách nhiệm, vào cuộc quyết liệt, đồng thời vận động người dân, doanh nghiệp đồng tình ủng hộ, phát huy, chủ động, sáng tạo, linh hoạt, trách nhiệm hoàn thành tốt các mục tiêu đã đặt ra. Các bộ ngành, địa phương coi đây là nhiệm vụ chính trị được giao, thực hiện quyết liệt có hiệu quả các mục tiêu đã đặt ra với tinh thần tư tưởng phải thông, quyết tâm phải cao, nỗ lực phải lớn, hành động phải quyết liệt, có trọng tâm trọng điểm, làm việc nào dứt điểm việc đó, phân công rõ người, rõ việc, rõ thời gian, rõ trách nhiệm, rõ sản phẩm, rõ hiệu quả. Trong mọi trường hợp khó khăn, vướng mắc, trở ngại, các lực lượng tham gia dự án cần đồng tâm hiệp lực chỉ bàn làm, không bàn lùi, không nói không, không nói khó và không nói có nhưng không làm. Thủ tướng Phạm Minh Chính nói. Tại lễ phát động, ông Lê Anh Tuấn, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải (GTVT) cho biết, đến nay cả nước đã có 2.021 km đường bộ cao tốc. Thời gian qua, các địa phương, đơn vị liên quan quyết tâm cao độ, khắc phục mọi khó khăn, quyết tâm hoàn thành mục tiêu đến hết năm 2025 đưa vào khai thác 3.000 km đường bộ cao tốc. Hôm nay, Thủ tướng trực tiếp phát động phong trào 500 ngày đêm thi đua hoàn thành 3.000 km đường bộ cao tốc. Đây là nguồn cổ vũ và động lực lớn lao đối với mỗi cán bộ, đảng viên, công nhân viên, người lao động toàn ngành giao thông vận tải. Ông Lê Anh Tuấn, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải nhấn mạnh, theo báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải, quy hoạch mạng lưới cao tốc toàn quốc gồm 41 tuyến với tổng chiều dài 9.014 km, khu vực miền Trung và Tây Nguyên gồm 13 tuyến với chiều dài 3.841 km. Trong đó, riêng khu vực Tây Nguyên có 9 tuyến cao tốc đi qua với tổng chiều dài khoảng 1.899 km, gồm một tuyến trục dọc cao tốc Bắc, Nam phía Tây, tổng chiều dài 495 km từ Ngọc Hồi, Trân Thành. Trong đó đoạn Giang Nghĩa, Trân Thành 140 km đã được Quốc hội phê duyệt chủ trương đầu tư, còn lại đoạn Ngọc Hồi, Giang Nghĩa 355 km đang nghiên cứu đầu tư. 8 tuyến trục ngang với chiều dài khoảng 1.404 km bao gồm đã đầu tư. Toàn khu vực Tây Nguyên mới có 19 km cao tốc liên khương Pren, đang đầu tư 117 km đoạn Khánh Hòa, Buôn Ma Thuột, phấn đấu hoàn thành 68 trên 117 km năm 2025 và 49 km. Còn lại cuối năm 2026 đang chuẩn bị đầu tư 381 km gồm các đoạn Quy Nhơn, Pleiku 180 km, Dầu Dây, Liên Khương 201 km đã phê duyệt chủ trương đầu tư. Đang tiếp tục nghiên cứu đầu tư 136 km đoạn Kon Tum, Quảng Ngãi. Như vậy, đến cuối năm 2025, khu vực Tây Nguyên sẽ có 87 km cao tốc. Năm 2026 sẽ có 136 km cao tốc và năm 2030, phấn đấu có 1.148 km cao tốc.